vào thất phải không sao. Nhưng trong trường hợp này ngược lại, chúng ta thấy ở chỗ này nó bị đứt đoạn đầu này, thì rõ ràng toàn bộ cái máu trong mạch vành ở cái vùng phía xa này nó phụ thuộc vào cái thất phải, nó phụ thuộc vào thất phải. Và trong trường hợp nếu chúng ta mở cái van động mạch phổi và làm giảm áp thì cái vùng này nó sẽ bị thiếu máu và nó bị hoại tử. Hoặc là ngay chỗ này chúng ta thấy nó hẹp chỗ này, nó hẹp chỗ này đi, thì ngay cả cái vùng này nó cũng sẽ phụ thuộc tới máu của thất phải. Chính cái thất phải nó là tới máu cho mạch vành. These can be very difficult to see even after birth. We often typically need to do a cardiac catheterization to see these, but sometimes we can see them by echo. Here are some examples of sinusoids that look like VSDs. That's typical. They look unusual color flow in the region of the right ventricle. These are examples of coronary sinusoids. Đôi khi một số trường hợp chúng ta không phát hiện được cái sinusoid, mặc dù cái thông nối tắc phải động mạch vành, cho nên chúng ta phải thông tin để mà thông tin thì thấy hết. Tuy nhiên trong rất nhiều trường hợp chúng ta có thể thấy được là cái tắc phải và cái động mạch vành nó có những thông nối bất thường ở đây. Chúng ta thấy kiểu giống như là cái thông thất. So, more the same, more sinusoids. Ở đây chúng ta thấy có nhiều cái sinusoid đây, sinusoid đây. Here's one that I'm following now, has not been delivered yet. Đây là cái bệnh mà tôi đang theo dõi và chưa có sinh, đứa trẻ nó chưa sinh này. But this blue is the aorta, and then this is the sinusoid, very big sinusoid. Cái đây là cái sinusoid. Chúng ta thấy cái mạch vành sinusoid vào đây. The atrial septum sometimes can be, if you have pulmonary atresia, the foraminal valley will be deviated well into the left atrium, and sometimes after birth we need to do a balloon atrial septostomy. Cái vách liên nhĩ chúng ta thấy bởi vì bên này nó tăng áp, bên này cho nên nó đẩy cái vách liên nhĩ nó lệch qua phía bên này rất là xa phía bên này, và đôi khi trong một số trường hợp ngay sau sinh chúng ta phải phá vách liên nhĩ. Okay, so enough with pulmonary atresia and tight septum. Let's talk about co-rotation of the aorta. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái hẹp eo động mạch chủ. So co-rotation of the aorta, or a narrowing at the isthmus, right where the ductus inserts, can be very challenging to pick up. Here's a case on the right of co-rotation, right here using a sagittal image. Cái định nghĩa của cái hẹp eo động mạch chủ là cái chỗ hẹp lại của cái eo động mạch chủ ở chỗ này, ngay chỗ cái bám đổ vào của cái ống động mạch, cho nên đôi khi một số trường hợp rất là khó phát hiện. Thì đây là một trường hợp điển hình, chúng ta thấy rõ ràng đây là có động mạch chủ và hẹp eo động mạch chủ ngay chỗ này. So this is a paper that was published by my friend Ray Chang, pediatric cardiologist, back in 2008, looking at children born in California who died, and then the diagnosis of heart disease was made after they died from autopsies, and then they looked at all those diagnoses, what types of heart defects were presented mainly after death, and the top two diagnoses were hypoplastic left and co-rotation. Thì đây là một cái nghiên cứu công bố vào cách đây khoảng 10 năm 2018 do bác sĩ Trang, là một bác sĩ là bạn của giáo sư. Thì ở đây người ta sẽ khảo sát tất cả những cái đứa trẻ nó bị chết vì bệnh tim, và người ta làm tử thiết và để xem lại qua thử cái bệnh lý nào mà gây nên tử vong nhiều nhất, thì người ta thấy là cái thiểu sản tim trái và cái hẹp eo động mạch chủ, mà hẹp eo động mạch chủ nó không được chẩn đoán. So I'm going to tell you I wish I could tell you the secret so you'll always pick up cohort, but I can't. But I'll share with you some clues to how you can suspect co-rotation, and if you suspect it, then after the baby's born, then you just have to make sure the baby's okay after the baby's born. Vì hôm qua có người hỏi là giáo sư là đưa ra một cái tiêu chuẩn nào thì chẩn đoán là chắc chắn 100% là hẹp eo động mạch chủ hoặc là loại trừ hoàn toàn. Cho nên hôm nay giáo sư nói là tôi không đưa ra được một cái bí mật nào để cho chị biết là cái này thì chẩn đoán được, cái này không chẩn đoán được. Tuy nhiên ở đây chúng tôi chỉ giới thiệu về là một số gợi ý và cái phương thức tiếp cận của chúng ta, làm sao đó để chúng ta phát hiện được tất cả những cái ca đó, đừng có để bị sót. This is a paper, a meta-analysis that just came out last year, looking at clues for the detection of co-rotation, and it found the small left heart, small mitral valve, small aortic valve, and the presence of a co-rotation shelf or a small arch. So small left-sided structures are
clues to the diagnosis of cohort. Thì đây là một cái nghiên cứu phân tích gộp mới nhất chúng ta thấy, thì người ta đưa ra khảo sát tất cả những cái trường hợp mà hẹp eo động mạch chủ, thì chúng ta đưa ra một số cái gợi ý. Thì rõ ràng là tất cả những cái cấu trúc, ví dụ như là phía bên trái mà nó càng nhỏ thì chúng ta sẽ thấy có tỷ lệ giữa thất phải thất trái, hoặc là chúng ta thấy động mạch phổi với lại động mạch chủ, và đặc biệt là chúng ta thấy được một cái G phía sau đó của cái ngay eo động mạch chủ. Thì đó là những cái dấu hiệu mà gợi ý nhất của cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ chẩn đoán trước sinh. So I want to talk to you, give you some of the more easier clues to use for the diagnosis of or the detection of cohortation. Tôi sẽ nói với các anh chị là cái dấu hiệu nào mà dễ mà thấy nhất để mà chẩn đoán được, hoặc là để gợi ý cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ. So bicuspid valve or aortic stenosis. Hoặc thứ nhất là cái van động mạch chủ hai mảnh, hoặc là hẹp eo động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ. Or a dilated coronary sinus with an LSVC, that's also a marker for cohortation. Một trường hợp khác đó là cái xoang vành đã giãn do tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, thì đây cũng có thể là một trong những dấu hiệu để gợi ý là có đôi khi tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó sẽ đi kèm với là hẹp eo động mạch chủ. Now, the presence of a small aorta, you don't need to look at the isthmus is very important and the distal arch, but even the ascending aorta, which is easier to see, if that's small, that's a marker for cohortation too. Nếu chúng ta chẩn đoán hẹp eo động mạch chủ thì chúng ta phải nhìn vào cái eo, nhưng mà đôi khi chúng ta không nhìn được vào cái eo để mà thấy cái eo nó nhỏ hay là không. Thì đôi khi chúng ta chỉ nhìn vào cái động mạch chủ, thậm chí là mạch chủ lên thôi mà nó nhỏ, thì đó cũng là một cái gợi ý. Mitral stenosis or small mitral valve. Cái van hai lá nó nhỏ, hoặc là van hai lá, hẹp van hai lá. And then right heart disproportion. Và rõ ràng là cái tỷ lệ giữa tim trái và tim phải nó bất xứng. So this, I'll skip over this. We already talked about the LSVC, the coronary sinus. Thứ nhất là chúng ta nói cái tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, hình là chúng ta thấy rồi. This is just showing you. Let's see. I showed you already this. This is just using the 3-vessel view. Ở đây là mặt cắt ba mạch máu. You could see an extra vessel here. So an LSVC and an RSVC. Ở đây chúng ta thấy ba mạch máu, nhưng ở đây chúng ta thấy 4 mạch máu. Là ở đây có một cái cấu trúc là khác này. Đây là cái tĩnh mạch chủ trên phải, và đây là cái tĩnh mạch chủ trên trái. Nó có 4 mạch máu lần chứ không phải 3. So we have a big PA, and just an extra vessel. And here's I showed you before. Hình này chúng ta đã thấy rồi. This is just talking about the importance of the ascending aorta. Sunny China Williams paper. Ở đây chúng ta nói về cái động mạch chủ lên, cái vai trò cái kích thước động mạch chủ lên nó nhỏ thì nó cũng gợi ý với hẹp eo động mạch chủ. And then the Greg DeVore and our group has been looking at using spectral tracking to look at the four-chamber view a little bit more closely. Is it not just right heart disproportion, not just a small left ventricle or small left heart? Can we see things with spectral tracking that will help with the detection of cohortation is the question. Cái nhóm nghiên cứu của tôi là gồm cái giáo sư DeVore và nhóm của tôi, thì chúng ta sử dụng một cái kỹ thuật mới, đó là spectral tracking, để mà coi thử cái cách co bóp, cách giãn nở của cái tim là như thế nào, thì để coi thử nó có giúp chẩn đoán cái hẹp eo động mạch chủ hay không. Tuy nhiên cái câu trả lời là nó vẫn còn rất là chưa có kết luận được. So the fact is that this says a lot of times people don't know what they want until you show it to them, and that's because I think there's a way to look at the heart that's going to be spectral tracking can help with this software that Dr. DeVore has put together, can help see the heart in ways we haven't seen it before. Đây là câu nói của Steve Jobs. Thì chúng ta biết là rất là nhiều người họ không biết mà họ làm cái gì, họ biết họ muốn hoặc là làm cái gì, thì tới cái lúc mà chúng ta cho họ biết là họ muốn làm cái gì thì lúc đó họ mới biết. Thì cái cách chúng tôi làm như vậy chứ là chúng tôi sẽ khảo sát, chúng ta chưa biết làm gì hết nhưng chúng ta khảo sát thử, dùng spectral tracking để khảo sát thử cái việc co bóp hoặc là những cái cấu trúc của cái hai vùng thấp này nó như thế nào. Đó là cái nghiên cứu. So here you can see the heart
what the heart looks like in a normal. This is the left ventricle, how it squeezes together. The septum comes in towards the left ventricle on the left side, but the right ventricle is different. And the same thing here, we can see how each speckle moves during systole and diastole. Đây là cái hình bình thường, chúng ta thấy rõ ràng là cái thất trái thì khi mà nó co bóp thì nó hướng tâm rất là rõ, còn bộ nó hướng tâm. Còn cái thất phải thì nó khác. Ở đây nó lệch qua phía bên cái thất trái và bên này thì nó vào tâm, cho nên hai cái thất này nó khác nhau. Và trong cái trường hợp bình thường rõ ràng từng cái điểm đó mà ta gọi là cái speckle đó, từng cái điểm đó thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy cái cách mà nó co bóp giống như là cái hình minh họa phía bên này. And here's just showing an example of the normal up here. Đây là bình thường. And then coarctation, looking at the left ventricle, look how abnormal the septal movement is in the left ventricle. Chúng ta thấy để so sánh, ở trên này là bình thường, nó co vào tâm của thất trái, còn ở trong cái hệ động mạch chủ thì nó không có đồng hướng nữa, không có hướng tâm nữa, mà là nó vào, còn cái phía kia thì nó lại lệch. Cái này cũng vậy. Now this will not, he's presenting, Dr. Moore is presenting this work at ISWAG in Singapore, but this is not going to substitute for everything we're talking about in terms of good image quality, angle of acquisition, seeing things very well. This will just be an adjunct. It may be helpful in terms of increasing our ability to detect coarctation. Cái nghiên cứu này sẽ được giáo sư Revo trình bày ở Singapore. Tuy nhiên, cái đây là một cái nghiên cứu và đây cũng chỉ là một cái phương cách để chúng ta tiếp cận thôi, chứ nó không hề thay thế được cho những cái bước tiếp cận mà chúng ta đã nói trước đây. Tức là chúng ta phải có được hình ảnh tốt, chúng ta phải có được cái dòng, hoặc là chúng ta khảo sát được cái cấu trúc một cách cẩn thận. So now let's move to tetralogy of Fallot. Bây giờ chúng ta chuyển qua một bệnh lý thường gặp nhất, đó là cái tứ chứng Fallot. Remember I mentioned that when the coronal septum goes posteriorly, it causes subaortic stenosis. When it goes anteriorly, it causes tetralogy of Fallot. Chúng ta tưởng tượng đây là cái tim ở phía sau, đây là phía trước. Thì khi nãy á, cái vách nón này hồi nãy nó lệch ra phía sau này, nó sẽ gây hẹp cái van động mạch chủ trước đây. Còn ở trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái vách nón này nó lệch ra trước, cho nên nó sẽ gây hẹp van động mạch phổi. And here you can see with the proper angle and good image quality, you can see the overriding aortic valve. Đây là cái mặt cắt tốt thì chúng ta thấy rõ ràng đây là động mạch chủ, đây là cái vách liên thất và cái động mạch chủ nó cỡ ngựa trên vách liên thất. And you can also see the mitral aortic continuity. Và ở đây chúng ta thấy cái van hai lá và cái van động mạch chủ này nó liên tục với nhau. So this, I showed you before here, we could see the aortic override in the case of tetralogy. Again, you want to be relatively perpendicular to the septum to see this. Để mà khảo sát, để chẩn đoán cái động mạch chủ cỡ ngựa thì chúng ta phải sử dụng cái mặt cắt này để mà chúng ta thấy được rõ ràng là động mạch chủ nó cỡ ngựa bao nhiêu. Here's you can see the coronal septum right here. This is the coronal septum. It's anteriorly deviated into the right ventricular outflow tract rather than connected over here, so it's causing the subpulmonary obstruction. Đây là câu trả lời rất là tốt cho bác sĩ Loan. Nếu như cái vách này, đây cái vách nón này thì thông thường là nó sẽ quay xuống đây, phải không? Còn bây giờ á, cái vách nón này nó bị lệch ra phía trước. Chính vì cái vách nón lệch ra trước là đặc điểm của tứ chứng Fallot là đây, vách nón nó lệch ra phía trước đây. And again, just remember, this is not the way to evaluate. Đây không phải là cái mặt cắt để chúng ta đánh giá cái động mạch chủ cỡ ngựa. You need to be perpendicular. Và chúng ta cần phải có vuông góc, cái tia nó vuông góc với cái vách liên thất. And once we make a diagnosis of tetralogy, we want to look at the size of the pulmonary arteries because that's a lot of time it contributes significantly to the prognosis. Trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái việc xác định được cái kích thước của động mạch phổi trái, động mạch phổi phải là nó rất quan trọng, bởi vì nó góp phần rất là quan trọng vào cái tiên lượng của tứ chứng Fallot sau này. And we also, of course, want to look at the direction of the ductus. Some babies with tetralogy of Fallot are pink and do not require prostaglandin and can go home without surgery initially, and others are blue, seeing retrograde flow prenatal in the ductus suggests this is a baby who's going to be blue and is going to need some intervention before they go home. Trong trường hợp của tứ chứng Fallot thì chúng ta cũng phải đánh giá cái dòng máu đi qua cái ống động mạch, bởi vì nếu như dòng máu đi qua ống động mạch là bình thường, đi từ động mạch phổi qua động mạch chủ thì khả năng đứa trẻ này sinh ra có thể là bình thường, nó không cần phải là cấp cứu, sau đó chúng ta sẽ giải quyết sau. Tuy nhiên nếu như mà nó do hẹp cái van động mạch phổi quá nhiều, dòng máu nó không đủ qua van động mạch phổi không đủ thì nó tưới máu ngược dòng,
thì trường hợp đó sẽ là trường hợp phải phụ thuộc ống động mạch, phải cấp cứu khác. And a lot of babies with tetralogy will have right aortic arch. So here's, we could see on the left the ductal arch. Actually, it goes ductus, trachea, and arch. So this is, or you can look at the three vessel view. So this is a right aortic arch here, and this is a right aortic arch here. See the aorta is coming up, and it goes to the right of the trachea. Chúng ta thấy đây là cái giá trị của cái việc quét của giáo sư đây. Chúng ta quét từ cái động mạch, ống động mạch, cung của ống động mạch, thì chúng ta quét qua bên phải. Thì chúng ta quét qua thì nó không gặp ngay cái động mạch chủ mà nó gặp ngay cái khí quản đây. Rồi sau cái khí quản nó mới tới động mạch chủ, chứng tỏ là cái cung động mạch chủ nó nằm phía bên kia, tức là nằm phía bên phải của cái khí quản, do đó nó là cung động mạch chủ bên phải. Với mà các bà buồn chúng ta thấy không thấy chữ V bình thường nữa mà chúng ta thấy chữ U, đây động mạch chủ nó lên đây và nó chạy qua phía bên này là khí quản đây, nó chạy qua phía bên phải, do đó là quai động mạch chủ nằm phía bên phải. And this is just it's not with tetralogy, but I'm just showing you the difference with the right arch, right arch, ductal arch, aortic arch, and then the trachea there. So ductal arch, aortic arch, trachea. It just shows that the ductal arch and the aortic arch are both on the left, and then you have the trachea. It's just another way to show. Đây là cái hình ảnh không phải là biến chứng Pha-lô, nhưng mà giáo sư chỉ điểm minh họa là chúng ta thấy là cái cung ống động mạch, rồi nó tiếp theo động mạch chủ, sau đó nó mới tới cái khí quản. Cho nên cả hai cái cấu trúc là ống động mạch và cái cung động mạch chủ đều nằm phía bên trái. Đây là cái trường hợp quay động mạch chủ bên trái. And another clue to diagnosis of tetralogy is that the aortic arch, the isthmus, is much bigger than it normally is, and that's because you have less flow across the pulmonary valve, the right ventricular tract, so you have less flow through the ductus, so you have more flow through the aorta, so the aortic arch is going to look plumper and bigger than